Chào mừng bạn đã quay trở lại với Golden Time trong series của nghiệm anime. Trong tập trước, Banri và Linda đã nói chuyện về việc Mitsu tới câu lạc bộ của họ và làm việc một thời gian. Cô ấy không vui vì cậu đã không báo trước về chuyện đó. Sau đó, hai người nghĩ mọi chuyện nên được nói rõ để tránh khỏi sự hiểu lầm. Lúc ấy, Shinami cũng xuất hiện và kèm theo đó là sự hiểu lầm về mối quan hệ giữa Linda và Banri. Ngược lại Coco, Banri kể cho cô ấy nghe về chuyện vừa rồi. Banri cũng không nghĩ rằng Shinami sẽ phản ứng như vậy, nhưng có lẽ là vì cô ấy thực sự lo lắng cho Coco. Suy cho cùng cũng là do Banri chưa kể hết mọi chuyện với mọi người, và cậu cũng có một phần lỗi vì đã hơi thân mật với Linda, và Coco cũng đã ghen vì điều đó. Banri khẳng định rằng mọi thứ dường như đã ổn hơn đối với cậu ngay khi cậu đã tới buổi họp lớp và chấp nhận đối mặt với tất cả mọi người. Coco nghĩ rằng cậu quên đồ ở trường nên hai người có thể quay lại lấy. Banri không còn cách nào khác, cậu đành cùng Coco quay lại trường, nhưng là để tìm Mitsu vì cậu ta đã bị kẹt giữa các bà chị tiền bối của câu lạc bộ lễ hội. Vậy là Banri đã để vốn mất cơ hội tặng Coco chiếc nhẫn. Có lẽ cậu sẽ cần một dịp khác phù hợp hơn, nhưng cậu mong rằng không bị trễ tới Giáng sinh. Ngày hôm sau, Banri tình cờ gặp chị Nana và hai người cùng nhau đi tàu tới trường. Chị Nana vốn thường xuyên đi biểu diễn đêm khuya nên hiếm khi tới trường, chỉ khi thực sự cần điểm danh. Chị Nana bảo Banri rằng Coco khá tếu vì cô còn biết làm tư thế Exorcist, nhưng Banri chưa bao giờ nghe về nó và Coco cũng không thể kể cho cậu nghe về chuyện đó được. Mọi người cùng nhau trò chuyện sau khi tan ca học. Coco và Shinami hí hửng đi mua sô-cô-la Bỉ được giảm giá để đảm bảo cho nền kinh tế của đất nước. Banri hơi buồn vì có vẻ Shinami vẫn còn nghi ngờ cậu. Mitsu nói về chuyện cậu làm việc tại câu lạc bộ lễ hội. Công việc không có vấn đề gì, nhưng Linda cũng vẫn lảng tránh cậu. Ngoài ra, ở câu lạc bộ lễ hội, mỗi lần Mitsu muốn tiếp cận Linda thì lại có những sự phòng thủ khiến cậu khó lòng vượt qua nổi. Hết buổi học, Banri và Coco cùng nhau tới tiệm cà phê. Cậu nhớ ra từ Exorcist mà chị Nana đã nói với mình về Coco buổi sáng và thắc mắc với Coco về điều đó. Coco không thể để Banri tò mò thêm, liền đánh trống lảng rằng họ sẽ rủ mọi người đi xem một buổi diễn khác của chị Nana trong thời gian tới. Vì trong thời gian gần đây, mọi người đều bận bịu chuẩn bị cho lễ hội Agua và lễ hội trường, nên Coco mong rằng hai người sẽ đi chơi thỏa thích sau khi xong xuôi. Banri cũng nghĩ rằng nhất định cậu sẽ tặng Coco chiếc nhẫn đó. Hôm sau, khi đang chờ Coco để cùng nhau qua chỗ câu lạc bộ lễ hội, Banri gặp lại hai bà chị Sao và Chi của câu lạc bộ trà đạo. Họ hỏi thăm Banri và thấy chiếc nhẫn cậu cầm trên tay. Họ tưởng tượng ra một viễn cảnh sâu xa khi mà mẹ của Banri muốn cậu ra mắt người yêu với chiếc nhẫn từ thời thiếu nữ của mẹ được đeo lên tay người con dâu tương lai. Có thể nói đó là một món quà vô cùng ý nghĩa. Trong câu lạc bộ lễ hội, các tiền bối năm tư của Banri cũng sẽ tham gia lễ hội vào ngày chủ nhật tới, cho nên họ cũng sẽ tham gia luyện tập cùng mọi người. Mitsu vẫn cố gắng tiếp cận Linda, nhưng khi chưa kịp hành động thì anh Koshi đã cắt lời và nhờ Linda hướng dẫn các tiền bối năm tư. Banri và Coco thấy vậy nhưng cũng không thể giúp gì thêm. Trở về nhà, Banri hỏi Coco rằng liệu cô ấy đã giải thích với Shinami để không bị hiểu nhầm về mối quan hệ của Banri và Linda. Nhưng có vẻ Shinami vẫn còn giận Banri về chuyện đó. Có lẽ vì trong một khoảng thời gian ngắn, chứng kiến rằng cả Mitsu và Banri đều có những tương tác thân mật với Linda, nên cô chưa thể chấp nhận những chuyện đó, dù câu chuyện có thể là hiểu lầm. Cô nghĩ rằng nên để mọi chuyện sau cùng rồi hẵng nói, vì hiện giờ họ cần tập trung vào lễ hội trước. Cuối cùng, ngày chủ nhật đã tới. Lễ hội diễn ra trong không khí tưng bừng, đầy màu sắc rực rỡ. Mitsu quyết tâm hôm nay sẽ gác chuyện cá nhân sang một bên để hết mình cho nhiệm vụ quay phim, sau đó tìm vị trí thích hợp để chuẩn bị. Banri và Linda vui vì Coco hôm nay không còn lo lắng về bản thân nữa, vì cô ấy đã quen với nhịp điệu và không khí của lễ hội. Khác với lần trước đó, lễ hội lần này diễn ra tập trung vào buổi tối, khiến không khí lại càng thêm náo nhiệt hơn. Bỗng nhiên, Banri mất ý thức trong một khoảnh khắc
khiến cậu như đứng hình một lúc. Điều không ngờ nhất là dường như Bundy kia đã nhập vào thân xác hiện tại, hoán đổi vị trí của Bundy lúc bấy giờ. Kỳ lạ thay, trong đầu Bundy khi này chỉ còn ký ức về mọi chuyện từ lúc cậu đợi Linda trên cây cầu trở về, thay vì cả những ký ức ở Tokyo với mọi người. Những điều đó tưởng chừng như chỉ mới xảy ra. Cậu hoảng loạn và chạy khỏi lễ hội ngay sau đó. Mọi người vẫn phải tiếp tục hoàn thành tiết mục biểu diễn. Trong khi đó, Coco và Linda quyết định đuổi theo để xem tình hình của Bundy. Bundy sợ hãi tột độ. Cậu run tới mức không thể kiểm soát nổi chính mình. Linda tìm thấy cậu ở một góc đường. Nhờ có Linda, cậu mới tỉnh táo lại đôi chút, rằng cậu vẫn đang là Bundy ở thời điểm đại học, cùng Coco và mọi người đang biểu diễn ở lễ hội. Bundy không ngờ rằng những ký ức ngày xưa lại quay về chân thực đến như vậy, và nghĩ rằng Bundy kia đã thực sự biến mất trước đó. Điều Bundy sợ nhất lúc này đó là cơ thể cậu sẽ bị Bundy kia chế bêu lại. Hay nói cách khác, cậu có thể sẽ không còn tồn tại nếu như điều đó xảy ra thêm lần nữa. Nếu điều đó xảy ra giống như Bundy kia, cậu sẽ chính là người biến mất khỏi thế giới này và chỉ còn tồn tại trong ký ức của mọi người. Vậy là tập 20 của Golden Time trong series nghiệm anime đã kết thúc rồi. Liệu Bundy có thể khống chế được Bundy kia, hay có cách nào đó khiến Bundy kia có thể buông bỏ những chấp niệm và nhường lại cuộc đời này cho Bundy hiện tại hay không? Hãy cùng đón chờ tập tiếp theo nhé. Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.